Cường xin được chào đón quý vị các bạn đang đến với chương trình Sân khấu đầu tiên. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công ty Truyền thông Bi thực hiện, được phát sóng định kỳ vào lúc 22 giờ tối thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV9. Chương trình với sự đồng hành của nhãn hàng vali, ba lô túi xách cao cấp Sarkos. Và tất cả các khán giả của Sân khấu đầu tiên, mình là Ôn Vĩnh Quang. Hiện tại Quang đang là ca sĩ, diễn viên và là voice talent. Đến với sân khấu đầu tiên thì Quang muốn gửi tặng một bài hát đến với lại một người chị, vừa là một người bạn, một người thầy và cũng là người quản lý đầu tiên của Quang khi Quang bước chân vào con đường âm nhạc. Cho đến hiện tại thì chị vẫn luôn là một người cố vấn và là một người tri kỷ ở bên cạnh Quang. Và hầu như là cuộc sống của hai chị em không tách nhau ra được. Quang là người rất hay thể hiện tình cảm, nhưng không phải là một người giỏi thổ lộ tình cảm. Cho nên có lẽ đây là lần đầu tiên mà mình phải nói ra những cái lời ở trong lòng của mình. Mặc dù cái hành động đối với mình nó dễ lắm, nhưng mà đôi khi là một người em, còn là một người đàn ông nữa thì những cái lời nói nó sẽ khó nói ra hơn là những cái hành động. Nhưng mà có lẽ là ngày hôm nay thì phải nói ra thôi. Ông Vĩnh Quang đến với nghề có khó khăn không? Thật ra em chưa từng nghĩ là mình sẽ làm ca sĩ. Sau rất là nhiều thứ xảy ra rồi, cái cuộc đời nó xô qua đẩy lại, mặc dù em không hề nhẹ chút xíu nào hết. Nhưng rồi cuối cùng em cũng đi theo con đường âm nhạc. Như ông Vĩnh Quang chia sẻ như vậy thì ai là người đồng hành cùng với em trong những cái hành trình mà đầy sóng gió như vậy? Cái người đầu tiên dìu dắt em vào nghề là một người chị. Mọi người thường hay gọi chị là chị Kim. Chị Kim đó cũng là cái người quản lý đầu tiên. Nói chung là ngày hôm nay sự xuất hiện của ông Vĩnh Quang giống như là sắp đặt cho chương trình luôn, cho chương trình sân khấu đầu tiên ha. Rồi lại mang đến những cái câu chuyện trong những bước đi đầu tiên với người chị là quản lý đầu tiên, đúng không? Vậy thì em muốn gửi gắm điều gì cho đã từng là quản lý? Có rất là nhiều cái ấn tượng về chị từ cái lần đầu tiên. Và những cái điều đó nó cũng có cái sự liên quan khá là mật thiết với lại cái bài hát mà em muốn tặng chị. Chị là một người mẹ đơn thân. Có một khoảng thời gian thì có rất nhiều những cái tin đồn không hay về chị. Tại vì chị là quản lý của một cái band nhạc acoustic. Những cái tin đồn đó nó làm ảnh hưởng đến tinh thần của chị rất là nhiều. Và cho đến hiện tại nữa cũng có rất nhiều thứ không hay mà người ta theo dệt về chị. Nhưng cái hay của chị là em thấy chị luôn chọn cách im lặng. Chị vẫn thường hay nói là thanh giả thì tự thanh thôi. Những người họ hiểu mình thì tự động họ sẽ ở lại với mình. Hai người có xảy ra mâu thuẫn như thế nào không? Có một lần có lẽ là cái mâu thuẫn lớn nhất của hai chị em từ trước tới giờ. Khi em độc quyền cho một công ty truyền thông, đến lúc mà gần hết hợp đồng thì em có nói với chị là em muốn quay trở lại bên nhạc. Lúc đó thì em với lại công ty có một số vấn đề nhỏ, thì tự nhiên cái mình lại bị phân vân, không biết mình có nên ký hợp đồng hay không. Thì anh biết đó, ở bên đây thì mình đang hối thúc để mình được nhận câu trả lời. Ở bên kia thì chị cũng hối thúc để nhận câu trả lời từ mình. Thì lúc đó cả hai chị em đều có những cái căng thẳng riêng hết. Vô tình khi mà hai chị em nói chuyện với nhau thì bắt đầu nóng nảy lên. Tự nhiên em không biết sao, kiểu mình stress quá, cái tự nhiên em buột miệng ra. Em quyết định ở lại công ty. Sau này tất cả những cái gì mà liên quan tới cuộc đời của em thì chị cứ để em tự quyết định. Có dạy thì em chịu. Sau này thì khi mà hai chị em có thể nói chuyện là được với nhau rồi, thì vô tình em nghe có một đứa em ở trong nhóm nó nói là chị khóc. Tự nhiên em có một cái suy nghĩ kiểu như là mình có thể làm cho cái người phụ nữ mạnh mẽ này khóc. Và đến khi từ đó thì mình mới cảm nhận được là cái sự quan trọng của chị ở trong lòng mình và cái sự quan trọng của mình ở trong lòng chị. Cảm giác như là gia đình. Vậy thì nếu như được gửi tặng một món quà nào đó cho chị, em sẽ gửi tặng món quà gì? Thì em có chọn một bài của nhạc sĩ Diệu Hương là bài Vì Đó Là Em. Cái bài này với cái câu chuyện của em không biết em có muốn gửi gắm gì? Có cái sự kết nối nào không mà tại sao em lại chọn cái khúc này? Chị là cái người không cần biết người ta nghĩ gì về mình, và cũng chẳng bao giờ cần phải giải thích cho người khác biết là mình đúng hay mình sai. Nhưng mà anh có thắc mắc là
Bây giờ thì ông Vĩnh Quang đang hoạt động một cách tự mình làm, tự mình hát, tự mình quản lý cho mình luôn hả? Dạ, đúng Hay rồi. là có ý định gì quay trở lại với lại chị đó để kết nối lại cái hồi xưa không, cái sự quản lý hồi xưa không? Vậy đó, bây giờ em cũng nói luôn là chị vừa có người yêu. Và gần đây thì chị có tâm sự với em là nếu như mọi thứ ổn thì cuối năm nay chị sẽ kết hôn. Thì lúc đầu thì em cũng có nghĩ tới cái mà anh Cường nghĩ, nhưng mà tới bây giờ thì em nghĩ thôi, để cho chị Anh hiểu. thoải mái vui vẻ với lại cuộc sống hiện tại đi. Anh nghĩ rằng đó là trong lòng của An, chị là một người không thể thay thế luôn, là một người chị không thể thay thế. Anh nghĩ đây là một món quà tuyệt vời dành cho chị Kim. Bây giờ mình sẽ cùng nhau đi xuống phòng tập nhạc để mình gặp huấn luyện viên thanh nhạc Thanh Lan. Thì mình xem là đặt cái ca khúc này vào một cái bản phối như thế nào để tạo thành một cái món quà hoàn hảo nhất nha. Rồi mời Quang. Dạ. Mình làm gì chung với nhau rồi là những cái khẩu hiệu những của chị là em hiểu hết đúng không? Hiểu gì? Nên là bây giờ mình chỉ cần bài phối hay nhất là được đúng không? Đúng rồi. Ok, sẽ cố gắng làm hay nhất cho em để em gửi đến tặng cho chị Kim, Dạ. người quản lý của em. Dạ. Ok, Cảm ơn rồi chị cảm Lan. ơn em nhiều. Sân khấu đầu tiên nó cũng giống như những cái bước chân đầu tiên của Quang khi bước vào con đường nghệ thuật, sẽ là ý nghĩa rất là lớn đối với riêng cá nhân Quang và đối với cả Quang và chị Kim. Nó cũng như là một cái kỷ niệm về cái sân khấu đầu tiên mà Quang biểu diễn dưới sự quản lý của chị Kim chẳng hạn. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta vừa mới gặp gỡ với Ôn Vĩnh Quang và Đào Bội Trân, một chàng trai đã có rất là nhiều những trăn trở và sự kính trọng, cũng như là mong muốn được nói lời xin lỗi và bày tỏ lòng mình với người quản lý. Và một cô gái thì đã có những lúc lỡ lời nói lời chia tay với một người mà mình rất mực yêu thương, đó là Đào Bội Trân. Vậy thì chàng trai và cô gái chúng ta sẽ tiếp tục câu chuyện của họ như thế nào? Ngay bây giờ thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục theo dõi sân khấu đầu tiên. Dạ, chào chị Kim. Chào em. Bây giờ chị hãy giới thiệu một chút xíu về mình nè. Thì hiện tại á, là mọi người gọi chị bằng một cái tên thân mật, đó là Kim Aries. Vì vừa là tên của chị mà cũng là cái cung Bạch Dương mà chị sinh. Chị sắp sửa được 43 tuổi vào ngày hôm nay. Tối nay là sinh nhật của chị. Đúng rồi, và cũng là sinh nhật của cái bạn sẽ là một điều bí mật cho chị. Vì chị với bạn đó là sinh cùng ngày cùng tháng, chỉ khác năm thôi. Dạ vâng ạ. Chị rất là bất ngờ vì cái việc mà cùng tháng và cùng ngày á cũng không phải là thường xuyên có thể gặp được những người như vậy. Dạ vâng ạ. Nhưng mà có phải là vì cái điều bất ngờ như vậy mà ông Vinh Quang cũng được chị ưu ái hơn? Chắc chắn là không phải rồi. Tại vì ông Vĩnh Quang đạt được những cái thành tích, cũng tạo được một chút dấu ấn trong lòng các vị khán giả yêu âm nhạc, thì tự thân Quang phải nỗ lực rất là nhiều, chứ còn mọi sự ưu ái thì chị nghĩ là nó không có ý nghĩa. Nhất là chị chỉ là một người hoàn toàn nằm ngoài âm nhạc, nghĩa là chị không nằm trong bất kỳ cái điều gì, lĩnh vực gì mà liên quan đến âm nhạc cả. Dạ vâng ạ. Đúng rồi. Nhưng mà điều rằng là Quang lại chia sẻ rằng là chị cũng có rất là nhiều những ân tình dành cho Quang. Dạ, đúng rồi. Thời điểm 8 năm trước, có rất nhiều bạn họ thật sự đam mê âm nhạc. Ví dụ là Quang. Chị tự tin mà nói rằng Quang thật sự là một người đam mê âm nhạc. Cái âm nhạc nó nằm ở trong cái hơi thở và cuộc sống của Quang. Rồi sau đó thì chị mới lập một cái ban nhạc. Thì có một cuộc thi nhỏ. Chị thấy Quang ở đó rất là lạc quẻ, rất là chỏi. Gần Tại như sao? Tại sao chỏi là vì trang phục cũng như là sự lựa chọn về trang phục để mà trình diễn ca khúc cũng như đi thi, thì thấy có một cái style trang phục đó rất là ngộ nghĩnh và chưa phù hợp để không biểu diễn. phù hợp. Thì nhưng mà chị thấy là giọng hát này lúc đó không bao giờ thành công trong bất kỳ cuộc thi nào dù là nhỏ nhất. Nhưng mà chị là người duy nhất, thật sự là người duy nhất tin rằng Quang sẽ khác nếu Quang được ai đó chia sẻ và dẫn dắt đi lại đúng con hướng hơn. Thì chị với Quang gặp nhau từ đó. Chị là kiểu người rất là lạc quan và tích cực. Và có lẽ chính vì đó là cái cá tính của chị, cho nên là ở bên cạnh chị không phải là một Quang, mà chị có khoảng mười mấy bạn tương tự như Quang đang ở around xung quanh chị và đang cùng chị
biểu diễn những cái dự án âm nhạc nhỏ lẻ. Nhưng mà trong số mười mấy bạn đó thì Quang là người nổi bật nhất, đi xa nhất trong âm nhạc, cũng như là bự nhất, bự cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng luôn. Chính vì cái sự lạc quan và tích cực của chị, cũng như là mình lớn tuổi hơn các bạn, cho nên là mình đầu tàu được cho các bạn. Theo chị nha, chị có hiểu Quang không? Và có một điều là sự thật là trong suốt 8 năm Quang hầu như là bằng hành động, chứ còn lời nói của Quang thì chẳng khi nào nói là em quý, em thương, em yêu, em mến gì chị cả. Còn bây giờ thì em nghĩ rằng là chị, giống như chị nói rằng là ngày hôm nay thì Quang cũng sẽ chuẩn bị cho chị một điều gì đó bí mật, đúng không? Đúng rồi. Xin mời chị cùng đón nhận nha. Chị ơi, có lẽ là suốt cái khoảng thời gian chị em mình ở bên nhau thì em hát cho chị nghe cũng nhiều, nhưng mà chưa có một lần nào em có một bài hát thật sự để gọi là dành tặng cho chị. Thì ngày hôm nay em muốn gửi đến chị một bài hát. Cảm ơn chị vì suốt thời gian qua đã chọn ở bên cạnh nhau. Chị vẫn chọn là chính mình, và vì đó là em của nhạc sĩ Diệu Hương gửi tặng cho chị. Chị có bất ngờ về món quà này không? Chị rất cảm động, bởi vì Quang biết chị thích bài hát này, chị rất thích bài hát này, nhưng mà gần như là chị chưa bao giờ nghe hát bài này. Chị rất là bất ngờ khi Quang chọn bài này. Dạ vâng. Chị có phải là người khó tính khi mà nghe Quang hát không? Rất khó tính. Vậy thôi bây giờ xin mời vị khán giả khó tính hãy ngồi vào một cái vị trí trung tâm ở đây và lắng nghe, đón nhận món quà của ông Vĩnh Quang ha. Xin mời ông Vĩnh Quang cùng với chị Kim đến với không gian của sân khấu đầu tiên nha. Không cần biết em là ai, không cần biết em đi đâu, không cần biết em là ai, không cần biết em từ đâu, không cần biết em đây sao. Ta yêu em bằng mấy ngàn biển rộng, ta yêu em qua đông tan ngày tận, yêu em như yêu vùng trời mênh mông. Không cần biết đêm dài sâu, không cần biết bao ngày hàng, ta ngồi đếm tên thời gian, nghe thương yêu dâng cao như ngọn đồi, như xa xôi nay quay về gần gũi. Yêu em vì chỉ biết đó là em, để rồi từ đó ta yêu em không ngại ngần, để rồi từ đó trong bước chân nghe gần hơn. Một ngày lại đến, trái tim ta dại cuồng, rồi từng chiều lên mang nỗi buồn vô biên. Cho dù biết em rồi đi, cho dù biết không chờ chi, nhưng lòng vẫn nghe cuồng si, nghe trong ta quên đi lòng sầu hận. Ta yêu em chưa bao giờ một lần, yêu em vì chỉ biết đó là em. Từ đó ta yêu em không ngại ngần, để rồi từ đó trong bước chân nghe gần hơn.
một ngày lại đến, trái tim ta dại cuồng, rồi từng chiều lên mang nỗi buồn vô biên. Cho dù biết em rồi đi, cho dù biết không chờ chi, nhưng lòng vẫn nghe cuồng si, nghe trong ta quên đi lòng sầu hận. Ta yêu em chưa bao giờ một lần yêu em, vì chỉ biết đó là em. Nghe trong ta quên đi lòng sầu hận. Ta yêu em chưa bao giờ một lần yêu em, vì chỉ biết đó là em. Không, mà bất ngờ thiệt, bất ngờ là em chọn bài này thiệt. Chị sẽ nghĩ em chọn mấy bài kiểu như là có nụ rồi nữa. Thật ra thì em chọn bài này là nó có hai lý do. Cái thứ nhất, vì đó là em. Cảm ơn chị vì cho đến tận bây giờ chị chỉ đơn giản là chị là được. Cái lý do thứ hai, em muốn thay một người để gửi tặng đến cho chị bài này. Nói một chữ tiếng Anh đơn giản là Dear Randy. I hope you love my sister forever. Thank you so much because anything you do it. Thank you Randy. Thật sự là nãy chị nói chị là một cái người lúc nào cũng tự tin, vui vẻ, mạnh mẽ, tích cực, lạc quan, đúng nhìn rồi. về phía trước. Và thực ra có một điều mà từ chị làm cho em ám ảnh cho tới tận bây giờ, Là một cái biến cố khá lớn của chị và ban nhạc của cả chúng ban ta. nhạc của mình. Và cái hình ảnh mà chị cạo không nhắc trọc tới, đầu. không có nhắc tới, không có nhắc tới. Nhưng mà thật sự cái đó là cái hình ảnh ám ảnh nhất mà em từng thấy. Và em hy vọng là không bao giờ em nhìn thấy chị gục ngã như vậy thêm một lần nào nữa. Tại vì đối với những người yêu thương và trân trọng chị giống như em thì cái hình ảnh đó nó kinh khủng lắm. Vừa bất lực, không biết phải làm gì. Em nghĩ là chị sẽ không có giận ai được lâu. Cũng còn tùy người đó là ai. Dạ vâng ạ, cũng còn tùy người đó là ai và tùy là cái sự xin lỗi đó có chân tình không, đúng không chị? Vậy thì anh nghĩ rằng là chắc là Quang còn một điều gì đó nữa mà Quang không có nói với chị. Đó là một cái lời xin lỗi nào đó đúng không? Nhưng mà trước khi em xin lỗi thì cho em nói một chút. Tại vì trừ ba mẹ của em ra thì chị Kim là cái người mà làm cho em rất khó phải nói lời từ chối. Hầu như là em ít khi từ chối chị cái gì lắm. Dạ, nhưng mà làm cho anh ta buồn thì cũng đã làm rồi. Dạ, hay ghê. Thì Làm hoài. lâu lâu thôi. Thì chị biết đó là không phải lúc nào chị cũng có hứng để có thể hai chị em mình cùng làm một cái sinh nhật với nhau. Thì thật ra khi mà chị mời cái đó, thật sự là tuy là em đã nhận show diễn trước đó rồi, nhưng mà với cái lời mời đó em hỏi chị làm sao mà em từ chối được. Cho nên em chỉ có cách là dùng hết cái khả năng thu xếp thời gian của mình để có thể đến với chị. Và em biết chị giận cũng đúng, tại em nghĩ chắc có lẽ là chị đang có một cái kế hoạch gì đó để chuẩn bị cho em. Thật ra bạn MC đẹp trai biết không, cái chuyện này á, vì chị là người không bao giờ tổ chức sinh nhật cả, thì chị bất ngờ là tự Quang thấy áy náy về điều đó. Nhưng mà tiện đây chị cũng nói là cũng không có việc gì phải áy náy cả, vì khi mà em đã đi theo cái con đường âm nhạc cũng như là đây là niềm đam mê của em, kính tổ kính nghiệp kính nghề, thì thân làm chị như chị thì cái chuyện mà phải bị lép vế chút xíu thì thấy nó cũng rất là bình thường, cũng rất là bình thường, đúng không? Dạ. Trước tiên là chị chúc Quang sẽ luôn giữ vững sự đam mê âm nhạc. Tuy nhiên
giữ nó và phát triển nó là phải do sự lựa chọn của mình. Chị mong là Quang sẽ cân bằng giữa đam mê và một chút lý trí để mình có thể đi sâu, đi xa và bay cao hơn nữa trong cái niềm đam mê âm nhạc mà em lựa chọn. Phải có sức khỏe thì mới có sức bền để có sức mạnh làm và thực hiện những cái điều đam mê mà em dành cho âm nhạc. Nếu như mà trong khoảng thời gian vừa rồi hay là trước kia em có cái gì đó làm cho chị không vui thì ngày hôm nay em xin lỗi. Hy vọng là sau đêm nay cả hai chị em mình đều lớn hơn 1 tuổi và sẽ cho nhau một cái cơ hội để thôi lỡ có cái gì không vui thì quên hết. Chị luôn vậy mà. Dạ vâng. Quen rồi. Chỉ còn vài tiếng đồng hồ nữa thôi sẽ là sinh nhật của chị Kim và ông Vĩnh Quang. Vậy thì chúng ta sẽ làm một cái bài nhạc sinh nhật để cùng chúc mừng cả hai con người rất là đáng yêu như thế này trên sân khấu này, được không ạ? Dạ. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday em. Dạ vâng ạ. Tôi nghĩ rằng là cả hai chị em, chị Kim và ông Vĩnh Quang đều đang rất hạnh phúc. Và sinh nhật của họ giống như là Quang cũng mong muốn sẽ là một sinh nhật mà mỗi người yêu thương nhau hơn một chút, hiểu nhau hơn một chút, lớn hơn thêm một chút và có được sức mạnh nè, sức bền nè và đó là sức khỏe nữa. Một lần nữa xin được cảm ơn chị Kim, cảm ơn ông Vĩnh Quang đã đến với chương trình của chúng em, Cảm ơn đã em, đến cảm với ơn chương trình mọi người sân rất khấu đầu nhiều. tiên. Còn ngay bây giờ